Kính chào quý nhà đầu tư đã đến với bản tin tuần của công ty chứng khoán NH Việt Nam. Tôi là Kim Nga và xin giới thiệu người đồng hành quen thuộc với tôi trong bản tin hôm nay là anh Phạm Hải Hoàng, trưởng phòng phân tích của công ty chứng khoán NH Việt Nam. Vâng, và xin được chào anh ạ. Vâng, chào Nga và chào toàn thể quý vị khán giả. Quý vị thân mến, trong tuần qua, thị trường nhìn chung không có nhiều thông tin vĩ mô đáng chú ý được công bố. Và sau đây là một số thông tin chính. Ngân hàng Nhà nước có dự thảo thông tư số 01 để sửa đổi thông tư số 03 theo hướng nới phạm vi thời gian các khoản nợ được cơ cấu lại. Vingroup và KKA đăng ký bán lần lượt 100,48 triệu và 32 triệu cổ phiếu Vinhome. Đến hết tháng 7, tín dụng toàn hệ thống tăng 6,66% so với đầu năm và tăng 1,13% so với tháng 6, tăng trưởng gấp 2 so với cùng kỳ năm 2020. Fed đang chuẩn bị siết chính sách hỗ trợ, giảm tốc độ mua tài sản ngay từ cuối năm do số việc làm mới đã tăng mạnh và lạm phát tăng cao. Với những thông tin như vậy thì anh Hoàng có thể tổng kết thị trường chứng khoán tuần qua được không ạ? Vâng, thị trường chứng khoán tuần qua giảm 27,6 điểm, tương đương với mức giảm là 2,04%. Thực ra thì VN Index vẫn tăng rất là tốt trong 4 ngày đầu tuần. Tuy nhiên thì đã giảm sốc tới 45 điểm trong ngày cuối tuần sau thông tin là thành phố Hồ Chí Minh sẽ siết chặt giãn cách xã hội. Ai ở đâu thì ở yên đó, bắt đầu kể từ ngày 23 tháng 8. Điểm nhấn trong tuần qua có lẽ đến từ cổ phiếu Vinhome khi mà bị khối ngoại và tổ chức trong nước bán dòng rất mạnh. Sau thông tin là KKA và Vingroup sẽ bán tổng cộng khoảng 132 triệu cổ phiếu Vinhome và đóng cửa tuần qua thì cổ phiếu Vinhome đã giảm 9,9%. Một diễn biến cũng khá quan trọng đó là đến từ nhóm cổ phiếu ngân hàng. Trong ngày thứ hai đầu tuần thì hầu hết cổ phiếu ngân hàng đã tăng rất là mạnh và vượt ra khỏi cái vùng tích lũy hiện tại và được kỳ vọng là sẽ tạo ra động lực để giúp VN Index thoát ra khỏi vùng tích lũy hiện tại của mình. Tuy nhiên thì trong các ngày sau đó thì khối ngân hàng đã liên tục giảm điểm và gần như là quay trở lại vùng tích lũy cũ, thậm chí một số cổ phiếu còn rơi gãy cả vùng tích lũy hiện tại. Ngoài ra thì một điểm đáng chú ý của tuần qua đó là VN Index đã tăng sốc trong ngày thứ 5 vào 1 phút cuối của phiên ATC do đây là ngày đáo hạn phái sinh và cổ phiếu VIX đã được đẩy từ mức giảm điểm sang tăng 6,2 điểm trong phiên ATC. Về thanh khoản thì trong tuần qua đã có 7 trên 10 nhóm ngành là có thanh khoản gia tăng, đặc biệt là tăng mạnh ở nhóm ngành dược phẩm, nhờ thông tin là được kỳ vọng sẽ được phép nhập khẩu vaccine COVID-19. Vâng, xin cảm ơn những chia sẻ của anh. Vậy tình hình mua bán của khối ngoại cũng như diễn biến về lãi suất và tỷ giá tuần qua như thế nào ạ thưa anh? Vâng, tuần qua thì có thể nói là tuần bán dòng mạnh nhất của khối ngoại kể từ đầu năm đến giờ, với giá trị bán dòng lên tới 5.478 tỷ. Các mã bị bán mạnh là Vinhome, SSI và VIX. Trong khi đó, khối ngoại hầu như là không mua dòng mạnh mã nào cả. Theo đánh giá của chúng tôi, lý do mà khối ngoại bán dòng mạnh trong thời gian vừa qua là bởi vì lãi suất đang có dấu hiệu tăng trở lại. Gần đây thì Fed đã có những cái động thái đầu tiên thể hiện rằng sẽ ngừng các cái chương trình kích thích kinh tế trong thời gian tới, và đó là dấu hiệu của việc Fed có thể sẽ tăng lãi suất trong thời gian tới. Việc tăng lãi suất sẽ có hai tác động đến thị trường. Thứ nhất là định giá của các doanh nghiệp sẽ thay đổi, và thứ hai là dòng tiền có thể chuyển từ kênh chứng khoán sang các cái kênh đầu tư khác có mức lãi suất cao hơn, ví dụ như là trái phiếu. Còn trong nước thì lãi suất trong tuần qua tiếp tục trong xu hướng giảm và đã là tuần giảm thứ 3 liên tiếp. Cụ thể thì lãi suất qua đêm liên ngân hàng và lãi suất trái phiếu chính phủ kỳ hạn 3 năm lần lượt giảm là 14 điểm và 7 điểm cơ bản về mức là 0,73% và 0,77%, cho thấy là nhu cầu vốn trong thời gian qua vẫn rất là thấp do ảnh hưởng của đại dịch Covid-19. Tỷ giá thì không đổi, giữ nguyên ở mức là 22.680 đồng và 22.910 đồng cho chiều mua và bán. Như vậy thì trong tuần tới sẽ có những thông tin nào có thể gây ảnh hưởng tới thị trường mà nhà đầu tư cần phải chú ý ạ? Theo chúng tôi thì trong tuần tới, thông tin quan trọng nhất mà nhà đầu tư có thể nhìn tới đó là diễn biến bán Vinhome của VIX và KKA. Thì tuần tới sẽ là tuần đầu tiên trong cái thời hạn đăng ký bán Vinhome của cả VIX lẫn KKA. Nếu như mà chúng ta có thể nhìn được một cái giao dịch thỏa thuận rất là lớn của Vinhome thì chúng ta có thể tạm yên tâm rằng đây là giao dịch đã được thỏa thuận trước của cả VIX lẫn KKA và sẽ không có nhiều ảnh hưởng đến thị trường. Tuy nhiên, nếu như mà chúng ta không thấy được giao dịch thỏa thuận lớn ở Vinhome và giá trị giao dịch của Vinhome trên sàn giao dịch khớp lệnh vẫn lớn như hiện tại ở mức khoảng trên 15 triệu cổ phiếu một ngày thì đây sẽ làm rủi ro rất lớn, cho thấy là có thể là VIX và KKA sẽ mang Vinhome bán ngay trực tiếp trên sàn giao dịch khớp lệnh và đó sẽ là rủi ro lớn cho cả Vinhome lẫn VN Index. Ngoài ra thì trong tuần này, quỹ ETF MSCI sẽ tiến hành tái cơ cấu danh mục và trong công bố gần nhất thì MSCI sẽ thêm vào một cổ phiếu Việt Nam là CTG, và hiện tại trong 10 cổ phiếu mà MSCI nắm tỷ trọng lớn nhất thì đã có tới 3 cổ phiếu Việt Nam là Hòa Phát, VIX và Vinamilk.
Thông thường trong các đợt tái cơ cấu của các quỹ ETF giống như là MSCI thì họ sẽ thường đặt lệnh mua và bán ATC trong ngày thứ 6 cuối tuần. Vâng, xin cảm ơn anh. Không biết trong tuần này anh có nhận định và tư vấn gì cho các nhà đầu tư không ạ? Vâng, thì thực ra trước cái giai đoạn giảm điểm trong tuần qua thì VN Index đã có 9 phiên tăng điểm liên tiếp từ mức khoảng tầm 1.240 điểm lên khoảng tầm 1.370 điểm trong tuần trước. Thì hiện tại thực sự mà nói thì chúng tôi cũng thấy là thị trường đã có những dấu hiệu phân phối đầu tiên, thể hiện qua việc là thanh khoản ở thị trường rất là cao, áp lực bán từ các tổ chức và các quỹ ngoại rất là lớn. Trong khi đó thì giá của cổ phiếu thì lại không thể tăng được, và đó là những dấu hiệu phân phối. Thực ra bản chất của cái sự phân phối là chỉ là đơn giản là việc khi mà thị trường đã tăng ở một mức cao nào đó và các tổ chức họ sẽ tiến hành bán ra cổ phiếu của mình khi mà giá cổ phiếu nó đạt kỳ vọng của các tổ chức này. Mà các tổ chức thì họ rất khác so với cả các nhà đầu tư cá nhân. Khi mà họ đã bán ra rồi thì rất ít khả năng là họ sẽ mua trở lại trong thời gian ngắn, ví dụ như 1 tháng chẳng hạn. Do đó khi mà tổ chức đã bán ra thì lượng tiền trên thị trường sẽ mất đi cái lượng tiền của nhà đầu tư tổ chức, và lượng tiền còn lại sẽ rất khó để giúp cho thị trường chứng khoán có thể tăng điểm tiếp trong ngắn hạn. Tuy nhiên thì cũng có một số giai đoạn mà dòng tiền tham gia thị trường nó quá lớn, khiến cho cái việc phân phối của các tổ chức cũng không làm cho thị trường chứng khoán giảm điểm trong ngắn hạn được, mà thậm chí sau đó thị trường chứng khoán còn tiếp tục tăng điểm. Giai đoạn này thì đã từng xảy ra vào năm 2018 khi mà việc thoái vốn các doanh nghiệp nhà nước như là Sabeco và Vinamilk đã đẩy giá cổ phiếu của thị trường lên rất cao. Và hiện tại thì chúng tôi đã cũng nhìn thấy được một số nét tương đồng với năm 2018 khi mà dòng tiền hiện tại của các nhà đầu tư cá nhân đang được đẩy vào thị trường ở mức rất là lớn. Thị trường chứng khoán Việt Nam hiện tại thì đã có rất nhiều lần biến động rất là mạnh vì các thông tin liên quan đến Covid-19 rồi. Và chúng tôi thấy là trong tất cả các lần đó thì ngay sau đó thì thị trường chứng khoán liên tục là tăng mạnh trở lại. Lý do là bởi vì cái tỷ lệ nhà đầu tư cá nhân ở thị trường Việt Nam rất là lớn, mà bản chất của nhà đầu tư cá nhân là dễ dàng bị chịu tác động tâm lý bởi các thông tin liên quan đến Covid-19 hơn so với cả các nhà đầu tư tổ chức. Còn về mức cơ bản ý, thì mọi người có thể nhìn lại bản tin của chúng tôi trong 2 tuần trước. Chúng tôi có đánh giá thị trường chứng khoán Việt Nam so với thị trường chứng khoán Mỹ, đánh giá thị trường chứng khoán hiện tại so với cả chứng khoán năm 2018, và cuối cùng chúng tôi nhìn lại mức định giá của thị trường chứng khoán Việt Nam để đưa ra kết luận rằng định giá của thị trường chứng khoán hiện tại Việt Nam là hợp lý, hoàn toàn không hề đắt, và thậm chí là còn có phần là hơi rẻ một chút nữa. Do đó thì mặc dù trong tuần này thì chúng tôi vẫn còn khá là lưỡng lự với cái xu hướng thị trường hiện tại. Tuy nhiên thì có một điều mà chúng tôi muốn chia sẻ với nhà đầu tư, đó là hãy vững tin với các nhịp rung lắc của thị trường, vững tin vào dòng tiền vẫn còn đang rất mạnh của các nhà đầu tư cá nhân ở thị trường chứng khoán Việt Nam. Dạ vâng, vậy anh có thể đưa ra một số mã khuyến nghị cụ thể cho các nhà đầu tư tuần này được không ạ? Trong tuần trước thì chúng tôi đã khuyến nghị nhà đầu tư mua 2 mã là VND và SSI, và thực sự là trong thời điểm hiện tại chúng tôi vẫn cho rằng VND và SSI là những cổ phiếu tốt nhất có thể mua ở thị trường chứng khoán Việt Nam hiện tại. Tuy nhiên thì việc tư vấn VND và SSI trong 2 tuần liên tiếp thì có lẽ là cũng không phù hợp lắm. Và thứ hai là giá cổ phiếu của VND và SSI hiện tại cũng tăng khá là cao và có thể sẽ không phù hợp với khẩu vị đầu tư của một số nhà đầu tư hiện tại. Cho nên 2 mã mà chúng tôi tư vấn cho nhà đầu tư trong tuần này đó là MBB và Techcombank. Trước hết với cổ phiếu MBB thì giá mua ở quanh khoảng 30.000 đồng một cổ phiếu. Giá bán kỳ vọng ở vùng khoảng tầm 33.000 một cổ phiếu, tức là upside khoảng 10%, và ngưỡng cắt lỗ đâu đó khoảng 29.000 đồng một cổ phiếu. Lý do mà chúng tôi tư vấn cổ phiếu MBB đó là bởi vì thứ nhất là chất lượng tài sản đang được cải thiện hết sức mạnh mẽ do tỷ lệ nợ xấu trong quý 2 giảm từ mức là 1,09% xuống chỉ còn 0,76% thôi. Thứ hai là số dư nợ nhóm 5 thì giảm 59,2%, và tổng số dư nợ nhóm 3, nhóm 4 và nhóm 5 thì giảm là 22,1%, trong bối cảnh là MBB vẫn có mức tăng trưởng tín dụng dương là 11% trong 6 tháng đầu năm 2021. Và lý do thứ hai là đồ thị MBB đang tích lũy rất là tốt ở vùng khoảng tầm từ 29.000 đến 30.000 đồng một cổ phiếu, và cái xác suất để mà MBB rơi xuống dưới ngưỡng này là tương đối thấp. Thứ hai là cổ phiếu Techcombank, giá mua kỳ vọng của chúng tôi ở khoảng 50.000 đồng một cổ phiếu, giá bán kỳ vọng ở khoảng 56.000, tức là upside đâu đó khoảng 12%, và ngưỡng cắt lỗ ở khoảng tầm 49.000 đồng một cổ phiếu. Lý do mà chúng tôi tư vấn cổ phiếu Techcombank là bởi vì
chất lượng tài sản của Techcombank đang được cải thiện rất là mạnh mẽ và có thể nói là đứng đầu hệ thống ngân hàng. Do thứ nhất là tỷ lệ nợ xấu giảm xuống chỉ còn 0,36%, thấp nhất hệ thống ngân hàng. Và thứ hai là số dư nợ nhóm 3, nhóm 4, nhóm 5 đều giảm, và cụ thể là giảm 5%, 5% và 38% kể từ đầu năm, trong bối cảnh là tín dụng của Techcombank vẫn tăng trưởng dương là 13% kể từ đầu năm. Và lý do thứ hai là giá cổ phiếu Techcombank đã giảm về gần vùng đáy cũ, tức là khoảng vùng 48.000 đến 50.000 đồng một cổ phiếu, cho thấy là định giá của Techcombank đã rất là hấp dẫn rồi. Vâng, một lần nữa rất cảm ơn những chia sẻ và nhận định vô cùng giá trị của anh. Cảm ơn nha. Với những nội dung vừa rồi từ chứng khoán NH Việt Nam, chúng tôi hy vọng đã mang đến những thông tin hữu ích giúp quý nhà đầu tư có thể xây dựng được chiến lược giao dịch hiệu quả trong tuần này. Bản tin của chúng tôi được phát vào thứ Hai hàng tuần trên kênh YouTube Chứng khoán NH Việt Nam. Hãy đăng ký theo dõi kênh và nhấn vào chuông thông báo để đón nhận những thông tin sớm nhất. Cảm ơn quý nhà đầu tư đã dành thời gian quan tâm theo dõi. Còn bây giờ xin chào tạm biệt và hẹn gặp lại quý vị trong những bản tin tiếp theo.